Mẹ ở nhà, trong nhà con đi làm đây. Mẹ ở nhà ra tưới rau mới cho gà ăn đi nhé. Con phải đi làm, không ở nhà được đâu mẹ. Sao mày giỏi gì, đi làm thì cứ đi làm, còn sai mẹ à? Mày còn sai mẹ, tao lúc tao làm nào không tranh thủ mà tưới rau nó có nó còn sai mẹ à? Đi làm phải tranh thủ mà làm như nhà có một mình mày phải tranh thủ mà đàn ông suốt ngày bây giờ tranh thủ mà làm cái gì. Đi sai mẹ rồi, mẹ dài nhớ đau chân tay suốt ngày đau đớn làm gì. Đấy, tại mẹ đấy. Thì vợ con đang ở nhà giúp việc làm cho mẹ rồi mà. Giờ mẹ đuổi vợ con đi. Đấy, hôm qua con lên đón vợ con. Vợ con nói con không ra gì đâu. Lỗi tại mẹ ấy đấy. Tại ai, tao muốn tốt cho mày thôi, bỏ phéo đi đẻo đâu đi ra. Tại đây, đây chỉ có mình mày là không có nữa, cháu nói vãi tâm nhầm đi. Dùng lần đi. Ê là mày quay lại với con người dâu, cái tiền cũ của mày ấy, nó đi nước ngoài về tiền của nhà mà nó lại xinh xắn đẹp như thế. Lấy nó kéo nó đẻ toàn như gà. Con đã nói với mẹ bao nhiêu lần rồi, mẹ đừng có tác hợp con với người khác nữa. Con đã lựa chọn vợ con rồi thì suốt đời này con chỉ lấy vợ con thôi. Thôi con nghe mẹ lần này nên là con lấy thì nó tiền của nhà ra thì xinh xắn đẹp gái như thế. Thì con lấy nó này thì bỏ sắn lên tiền. Thôi mẹ đừng nói nữa. Đợt này con sẽ nhất định con sẽ đón vợ con về. Mà mẹ không thay đổi, con sẽ bảo Thuyết để bên đất bên đấy con sẽ ở bên đấy. Và con lên ở trên mẹ vợ con. Mẹ nói mẹ không nghe. Có nói thì không có tao, mà có tao thì không có nó. Thế còn mày muốn làm nào làm mẹ mà ở trên đấy mà người ta nói lại câu là không nghe đâu. Đấy, mẹ nói mày không nghe. Mà nhà mình mày không ở, mày thích lên ở đất nhà vợ. Rồi sau này mày phát thấy hậu quả thôi. Nhà không ở thì ở nhà mẹ vợ, thích ở rể. Đúng ở đầu đất. Cái đấy không quan trọng. Biết là hạnh phúc của con. Cô ấy ở đâu thì con sẽ ở đó. Đây rồi. Anh cứ biết thế. Ở đây mẹ, con đến giờ con phải đi làm rồi. Việc cơ quan hôm nay nhiều việc con không ở nhà được. Mẹ ở nhà mẹ cứ tưới rau với cho gà ăn cho con. Thức ăn thì con để trong tủ kia, trưa đến mẹ cứ lấy ra nấu. Con cái đất con về muộn đấy. Mày giỏi thôi, mày giỏi lắm rồi. Mày sai với bà già ở nhà làm hết tất cả cho mày. Tao phải là người ở nhà mày đâu, tao đẻ ra mày ra mày đi, mày đi làm mà lại sai mẹ à? Đấy, mẹ thấy hậu quả chưa? Việc vợ con ở nhà là việc nhà cô ấy lo chu toàn hết. Mọi việc cô ấy đều sắp xếp được. Mẹ chỉ việc hưởng ấy. Mà mẹ lúc nào cũng coi cô ấy như con ở ấy, bắt làm hết cái nọ làm kia. Ở gì? Tao nói là mày biết nha. Lấy chồng thì phải gánh vác cho con cho chồng. Chứ không làm thì làm mà ô à? Đấy, đã đành lấy chồng theo việc nhà chồng rồi. Nhưng mẹ có bao giờ thông cảm cho vợ con đâu. Suốt ngày đầy đọa cô ấy. Cô ấy mới xảy ra một tí việc không sinh sảy thai đấy mà mẹ cũng không thèm cả. Mẹ chèn ép. Để bây giờ đến mẹ con mình có phải khổ không? Khổ con chưa? Đừng có nói chuyện nó chèn ép chứ, tao không làm gì vợ mày cả. Nhưng mà nếu như thế này việc luôn lấy con tiền nha. Không phải nói thôi gì cả. Tao già nếu tao đang chân đau tay tao không làm gì nữa. Chăm nuôi thì tự mà chăm lấy. Đi làm mà tranh thủ mà làm. Cả nhà ốm mà chồng đàn ông người lười không làm thì con lấy ru cho cái mẹ già gì. Thánh tỏi gì với mẹ già đây. Mẹ bảo con so sánh gì mẹ? Giờ con đi làm việc cơ quan thì con phải lo việc cơ quan. Mẹ ở nhà thì lo việc nhà. Thế. Không thì con để con đón vợ con về, mẹ phải xin lỗi vợ con. Sao khác phải xin lỗi? Cho mình mấy cái nặng của mặt thế nào để xin lỗi gì? Làm sao mà mình xin lỗi nó? Việc đây, lấy nước khác. Làm sao mà mày nước khác? Còn tao lỗi là lỗi của mẹ, không phải lỗi của cô ấy. Tao để xảy ra cái chuyện này thì tất cả là do mẹ hết. Tao ở nhà tao. Mẹ phải lo cái việc nhà đi. Con việc cơ quan con không làm được việc nhà. Đến nữa ấm cho nồi cơm là tối ấm này đừng quên mớ vặn con ngặt cho mấy cái ở mặt ấy. Này. Con đi làm đây, mẹ ở nhà trong nhà làm việc nhà đây. Đúng rồi thôi, nhặt cái con kia đi. Lấy nước bát về đây. Thôi mẹ ở nhà thì cứ tưới rau mới cho gà ăn rồi nấu cơm. Con đi làm, con tạt qua
Nhà bác Thuyết bên kia con tưới rau, xem rau dáng thế nào, mấy ngày nay không sang rồi. Tự bảo nhau chăn nuôi thì tự bảo nhau chăn các là bé tao cũng biết tao nhau chăn đến nữa là chỉ tắm cho mà tôm thôi. Còn tao không làm được nữa đâu. Đợt này là con đón vợ con về ấy, mẹ không thay đổi là vợ chồng con đi chỗ khác ở đấy. Đi con đâu không ở đi. đây đâu. Đi đâu đi, lúc đó là đẹp. Không nói mà nước gì nói cả. Con nói với mẹ nhá, cô ấy là vợ con nhất định phải đón vợ con về đây. Còn mẹ muốn thế nào thì tùy mẹ. Mẹ cứ nói như này đi. Mẹ cứ nói đi. Nói này xem nó có dám về nữa không? Nó có chịu ở cái nhà này hay không? Thôi con đi làm đấy, nói chuyện với mẹ. Lúc anh lại chằm chằm. Đúng rồi, cái thằng Duyên này nói con với cái nói không thèm nghe cái gì cả. Con với cả cái mẹ chơi mẹ hết cả người. Con Hồng từ qua này chồng nó đến mà nghe nó cứ buồn rầu, nó chả giao tiếp gì với mẹ. Đã thế thì lại phải cái nhà chồng nó không có tình cảm, nó ghê gớm quá. Cho nên là con từ qua nay cứ buồn rầu, không biết là tư tưởng của nó thế nào. Đến tội khổ thương con bé. Nhà có 2 cô con gái thì con chị thì nó lấy chồng Hà Nội mới sướng thế. Còn con này là út thì lại lấy chồng gần nhưng mà lại khổ quá. Thế con đã khỏe chưa mà con ra đây? Mẹ vừa mới ở cổng kia có cái chú bán cây cảnh. Thế là có 2 cây mộc hương này mẹ. Thôi mua lấy 2 cây về trồng trước cửa để cho hoa nó thơm, cho nó đẹp. Mẹ mua đấy, mẹ về quốc phố nó để dòng. Đấy con ạ, cây mộc hương này khi nào nó ra hoa thơm lắm mà nó thoát thân rồi, nó nhanh ra hoa, nó ra hoa thơm lắm. Mẹ mua để trồng trước cửa để cho nó thơm. Thế con khỏe chưa thì thế khỏe thế thì ra đây 2 mẹ con cùng làm cho nó vui, cho nó khuây khỏa con ạ. Thì ra đây làm với mẹ cho nó khuây khỏa nhá. Thì 2 mẹ con ra làm cho nó cái này đào cho nó tròn tròn cái mép này thôi, còn không đào sâu nữa, xong rồi đặt cây thôi. Không phải 2 mẹ con làm cho nó ra đây làm cho nó khuây khỏa, cho nó không phải suy nghĩ gì con ạ. Mẹ con này bảo nhau làm ăn đợi chưa cửa trồng 2 cây cảnh cho nó thơm tho.
Thôi thế này con ạ, thôi được rồi đấy. Mẹ cào nước cái này lên xong này hai mẹ con khiêng cây ra để cho nó xuống không sâu quá. Cái cây này nó bị vỡ bào ở đây. Chú bán rẻ cho mẹ. Về cái trồng đây mình chăm tưới nó vẫn sống. Để con đợi nhá, để mẹ cào đất vào. Đấy. Chú bán rẻ mẹ mua rồi. Nó bị vỡ bầu một tí. Nào, thế thì cào đi cho mẹ. Làm nhẹ nhàng thôi con. Không người vẫn yếu thì làm nhẹ nhàng thôi cho nó. Thôi con ạ, không phải suy nghĩ gì nữa. Tình qua này mẹ cứ thấy con cứ buồn bã ăn uống chả chịu ăn. Về đây với mẹ con bảo nhau làm ăn. Mẹ tình qua đây mẹ nghĩ con chắc vẫn suy nghĩ về cái chuyện thằng Thảo nó lên nó đón con về. Phải hả? Ừ thế thằng Thảo thì mẹ nói thật con là nó là con người tốt. Mẹ cũng biết nó là con người tốt đấy, nhưng mà mẹ chỉ sợ là nó đón con về thì rồi cái bà sự với bà ấy gớm bà lại hành hạ con lần nữa thì nó khổ thân con. Còn thì hãy cứ để nó lần sau nó đến đây thì mẹ lại tính sau. Con không phải suy nghĩ gì. Là sang kia hố bên kia nữa. Thôi hố này là được rồi đấy. Đây bây giờ sang đây rồi. Đấy, xung quanh cho nó tròn kỹ cái được thôi chứ không cần phải sâu quá. Con này, thôi giờ không hót không đào nữa, giờ hai con khênh để vào đây, khênh cây để vào đây. Thế hôm qua con bảo là con gặp cái cậu vô gia cư gia gì ở dưới kia ấy, cậu ấy rét mướt này đâu có chăn chiếu gì không con? Có hả? Thế thì giờ chắc cũng sắp trưa rồi. Thôi mẹ con mình lấp nốt cái cây này xong rồi con mang mì nhà có cái trứng nhà có cái con mang xuống thì con nấu cho cậu ấy bác ăn không trưa rồi mà đói rét thì khổ. Thế ở dưới có đồ gì nấu không con? Có nồi niêu hả? Thế thì con mang xuống rồi con nấu cho chú cho cậu ấy ăn nhé. Ở nhà thì xong rồi con cắm cho mẹ nồi cơm, xong rồi con mang trứng với mì xuống đấy nhé. Con nấu cho cậu ấy. Bố con thì thời xưa ấy đi bộ đội ấy con cũng được rất nhiều người dân người ta giúp đỡ, cho nên là thôi thì cái hoàn cảnh của người ta như thế thì thôi con giúp đỡ người ta thì ăn ở để lấy cái phúc sau này. Thế xong rồi con xuống con mang trứng mang mì xuống nấu chứ. Thế xong con đi rồi vào cắm mẹ nồi cơm rồi đi nhé. Xong rồi đấy. Thế con vào cắm cơm cho mẹ xong con đi nhé. Đây, con lấy kìa mì tôm, mì gạo đấy, con lấy mì trứng đấy, con lấy xuống để con nấu cho cậu ăn nhé. Đấy, mì tôm. Thế con lấy đủ đồ chưa? Mang xuống đây nấu cho cậu ăn. Thế con đi nhé, đi cẩn thận xong rồi về ăn cơm nhé.
Dạ anh em vợ chồng. Anh cái vụ án của cô Hoa, cô báo anh Tuấn mất tích xử lý thế nào thì còn báo lên trên anh. Anh vụ án của anh Tuấn mất tích thì đang giải quyết thế nào để báo cáo lên trên anh. Hôm qua mấy trinh sát cũng báo về là vẫn đang tìm kiếm ở dưới cái làng Doà đấy, thì để xem chỗ đội anh Huy trinh sát báo về thì chúng ta sẽ làm báo cáo để báo cáo lên lãnh đạo thì vụ án mình điều tra thêm. Mình chắc phải chờ đến cuối giờ chiều nay thì đội anh Huy sẽ báo về. Anh Hào, thế tình hình cái vụ án của chỗ anh Tuấn ấy bị mất tích thì điều tra đâu rồi? Mà báo cáo anh là có đồng chí Huy là truy sát hôm qua xuống dưới làng Doà đấy để tìm kiếm, thì có ở tầm đầu chiều nay có quay về sẽ làm báo cáo, em sẽ làm báo cáo để báo cáo lên lãnh đạo tìm phương hướng điều tra. Từ sáng tôi thấy cậu làm ăn chỉnh choạng, có vấn đề gì gia đình không? Phải mang đến cơ quan không được đâu nhá. Rồi anh thông cảm, em cũng có chút việc gia đình. Thế thì việc gia đình mình thì cậu có thể chia sẻ với em. Qua bảo em về bên ngoài, chúng em chút việc chặt trong gia đình, anh thông cảm. Em hứa sẽ chỉnh đốn lại công tác làm việc. Cái thái độ làm việc mình ở cơ quan mình phải nghiêm túc nhé. Chứ anh em mình giờ đang thụ án nhiều vấn đề trong địa phương này, mình phải nghiêm túc để mình làm việc nhé. Vâng, xin lỗi trên chỗ anh, để chúng em chỉnh đốn sau. Nào dạo này thấy anh Thảo làm việc mất tập trung lắm anh ạ. Đấy, chiều về phải uống bia. Thôi cố gắng nhé. Mà Thế thì cái việc gia đình thì thôi mình lên cơ quan mình tạm hoãn cái việc gia đình nhé. vâng. Mà tôi thấy như nhà cậu trước giờ rất nhiều vấn đề. Tôi đến nhà cậu một vài lần thấy mẹ cậu cũng có vấn đề hay có vấn đề với vợ cậu. Thế thôi thì động viên là cũng nhiều lúc em cũng khuyên mẹ em nhiều cái nhưng mà em không nghe, nên là lúc gia đình em cũng thực sự em cũng rất là mệt. Thôi đây, em xin lỗi lãnh đạo. thu xếp công việc gia đình để chúng ta tập trung vào công việc nhé. Vâng. Thôi, cố gắng em. Thôi, cố gắng nhé. Nếu có cần hỗ trợ gì hay là cần phải nghỉ ngơi một thời gian thì phải báo cáo với tôi để tôi báo cáo cấp trên để phối hợp với anh em ở đây để còn làm nhé. Vâng, có gì em sẽ báo cáo lên cấp trên để em xin phép nghỉ. Có việc thì em sẽ báo cáo lãnh đạo sau. Rồi sắp giờ nghỉ rồi thì các cậu thu xếp xong rồi báo cáo tất cả những tình hình mà phức tạp trong địa phương để ấy nhá. Vâng, để chúng ta phối hợp làm cho nó gọn. Vâng. Nhá. Ok sếp. Rồi đồng chí về sau nhé. Vâng sếp. Báo cáo lãnh đạo, em xin phép về trước, đến giờ nghỉ rồi em xin được về trước. Vâng, thế rồi nghỉ đấy. Thế thì về cố gắng thu xếp công việc gia đình cho ổn thỏa, xong rồi anh em làm việc cho nó được hiệu quả nhé. Vâng, các anh về sau nhé. Vâng, anh vâng anh về ạ. Tắt thôi.
biết mẹ sang tưới rau cho Trương. Mấy hôm nay vợ về bên ngoài không ai tưới rau cho sợ khô héo hết. Mình quay lại lấy những rau xem thế nào. Khô hết rau chết hết. Xuống rồi chị ơi. Chị à? Em đi nhà cái bỏ lon về để bán tiền. Chị xuống lâu chưa? Đúng rồi. Ăn cơm. Ăn trưa chị. Ăn vừa mới làm về. Chị mang mì cho em gì á? À mang cho em để nấu ăn đấy. Vâng. Thế thì em nấu cho chị. Dạ. Chị nấu á. Thôi để em nấu cho. Chị tốt mình thế nhỉ? Lại còn cho mình ở nhờ, lại còn cho mình cả thức ăn này nữa. Chị tốt mình thật. Chị ơi, thế chị cứ ấy để em làm gióm bếp nhé. Vâng, vâng. Nấu mì hả chị? Chị xuống đây quét đây, sạch sẽ hết này. Cứ để em quét đây.
Chị ơi, chị sao lúc nào em thấy xuống đây chị thấy chị buồn ấy? Chị có chuyện gì à? Chuyện gì chị kể em nghe được không? Chị người tốt thế mà vẫn có người làm chị buồn à? Chị ơi, thế mấy lần chị xuống đây nhưng mà sao em không thấy chồng chị đâu nhỉ? Chồng chị đi công tác xa à hay gì? Chồng chị làm nghề gì hả chị? Chị đang buồn vì gia đình chị nhau bao nhiêu năm có em xem. Chị đang buồn vì chuyện gia đình của chị à? Đấy, lấy nhau bao nhiêu có con. À, chị vừa bị sảy thai à? Bị mẹ chồng đuổi đi ạ. Thế giờ chị đang sống ở nhà mẹ đẻ chị à? Thế bây giờ chị đang sống trên nhà mẹ đẻ chị à? Thế anh không lên đón chị à? À, lên đón nhưng chị không muốn về à? Thế mẹ chồng hay mắng chị thế à? Hay gì mà lại ghét và đuổi chị đi à? Thôi chị ạ, chị đừng buồn nữa nhé. Em này, em cũng thế. Em giờ em không biết em là ai. Em không biết gia đình em như nào. Em không biết em có vợ có con gì chưa chị ạ. Nhiều lúc em nghĩ em cũng buồn, em khổ lắm. Nhưng mà thôi cứ phải cố gắng sống chứ. Để biết đâu đến lúc nào mình lại lấy lại được trí nhớ, mình tìm được gia đình mình chị ạ. Thôi chị ạ, mỗi người có một hoàn cảnh. Em thế mà chị cũng thế thôi thì cứ cố gắng mà sống thôi chị ạ. Chị không phải buồn gì nhé. Nếu lúc nào mà cần người tâm sự chị cứ xuống đây. Nói về em thì em cứ đi làm loanh quanh xong cứ tầm trưa với chiều tối lại về đây. Ai sủi rồi chứ? Đây, em khéo bỏng chị nhé. Chị ở nhà chị hay nấu ăn cho chồng như nào? À, thì anh đấy hạnh phúc thế là thế nào nhé. Chị ơi, thế chị ăn cơm ở nhà chưa? À chưa à? Thế em cho ở đây trong ăn cùng với em cho vui nhé. Lâu lắm mà em không có người nào ăn cùng thì... Vâng, à cái... Vâng. Chị trồng nhiều rau đấy nhỉ?
Thế thỉnh thoảng em ở đây nếu mà cần để em chăm sóc em tưới cho chị. Chị ngồi lên đây ăn cho đỡ mỏi. Vâng em xin. Chị ăn đi. May quá em đang đói vậy. Ngon. Ngon. Áo bẩn. Vâng, chị ăn đi. Cái gì vậy chị? À, cái áo bẩn á. Vâng, em chỉ có mỗi bộ này thôi chị ạ. Từ lúc em tỉnh lại thì em thấy em có một cái áo này với cái quần này thôi. Cái áo này ông nội em tìm được hố rác nên may không em bị rét chị ạ. Gì? Chị mang quần áo cho em à? Cả xà phòng, dầu gội, các thứ nữa. À, nước ở kia à? Ở đây có nước hả chị? Kia là cái nhà tắm à? Vâng, nhưng mà có phiền không hả chị? Thế chồng chị biết có sợ thì làm sao không hả chị? Em sợ chồng chị không thích. À, chồng chị là công an à? Còn công an thì tốt thì chị. Chắc anh ấy cũng tốt lắm nhỉ? Vâng, em chỉ sợ anh ấy gặp em anh ấy lại nghĩ thế này thế kia, em sợ lắm. À không? Vâng. Chị ăn đi. Hôm nay mình chị nấu ngon đấy. Ngon quá. Ngon. À, thôi chị để em dọn thôi. Thôi chị cứ để em dọn thôi. Chị đi về đi dọn muộn rồi trong về trong chồng chị với lại mẹ lo, lại tưởng chị đi đâu nhé. Vâng, xong chị cứ về xong để em dọn thôi. Dạ vâng. Vâng, thế chào chị nhé. Chị về nhé. Chị ơi, thế chị về đi việc cẩn thận nhé. Thế sau dám cái thứ mà xong gọi gì em tưới cho em làm cho. Vâng. Vâng, thế chị về nhé. Cảm ơn chị nhé. Chị tốt mình thế. Biết về chồng chị mới có nói gì chị không?